companies to. Các công ty hai. Losses. Thiệt hại. Gains. Lợi nhuận. Merger. Sáp nhập. Acquisition. Mua lại. Subsidiary. Công ty con. Spokesperson. Người phát ngôn. Shareholder approval. Đại hội cổ đông phê duyệt. Stronger than expected. Mạnh hơn dự kiến. Weaker than expected. Yếu hơn dự kiến. Regulatory authorities. Quan chức chính quyền. Marketing. Tiếp thị. Monopoly. Độc quyền. Privatization. Tư nhân. Research and development. Nghiên cứu và phát triển. Joint venture. Liên doanh. Fully owned. Sở hữu hoàn toàn. Partially owned. Sở hữu một phần.